biển Hoa Đông tiếp tục dậy sóng khi 4 tiêm kích và 2 máy bay giám sát của Trung Quốc tiếp tục xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Trong lúc đó, hai bờ eo biển Đài Loan dậy sóng. Pháp, cường quốc cách xa hàng ngàn dặm, đã gia tăng sự hiện diện của mình trong khu vực này bằng chiến hạm FS Provence D652 nhằm răn đe những hành động phô trương uy lực từ phía Bắc Kinh. Trong khi đó, Trung Quốc vẫn rầm rộ tiến hành các cuộc tập trận chung, trao đổi bí quyết khí tài quân sự với người bạn Nga thân thiết. Bên cạnh việc phô diễn sức mạnh quân sự ở khu vực Đông Á, Trung Quốc cũng tranh thủ gia tăng sức ảnh hưởng của mình về mặt chính trị ở khu vực Trung Á. Trước đà tiến quân như vũ bão của Taliban, Bắc Kinh quay ngoắt 180 độ, sẵn sàng công nhận lực lượng phiến quân là đại diện hợp pháp của Afghanistan một khi chính quyền nước này sụp đổ. Thực hư ra sao? Trái với Trung Quốc, Mỹ và Anh đang đứng ngồi không yên, tìm cách tháo chạy khi chính quyền Kabul ngày càng thất thế. Hai ông lớn đã điều động khẩn cấp hàng nghìn binh sĩ để sơ tán đại sứ quán và các công dân của họ. Những thông tin đáng chú ý khác, Israel lên ý tưởng kế hoạch B với Mỹ nếu đàm phán hạt nhân với Iran thất bại. Ukraine gửi hơn 38 tấn hàng rào thép tới Litva để xây hàng rào biên giới với Belarus. Cuba nhận hơn 41 tấn hàng viện trợ nhân đạo từ Nga. Iraq nhận lô vaccine Sinopharm thứ 3 từ Trung Quốc. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế ngày 14 tháng 8 của FPNC. Hôm 12 tháng 8, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan cho biết 4 tiêm kích và 2 máy bay giám sát của Trung Quốc đã xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo này. Theo đó, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND báo cáo rằng một máy bay tác chiến điện tử thiểm Tây I-8, I-8EW, một máy bay tình báo điện tử thiểm Tây I-8, I-8 Elin và 4 tiêm kích Shenyang J-16 đã xâm phạm vào ADIZ của Đài Loan từ phía Tây Nam. Không quân Đài Loan đã phản ứng bằng cách điều các máy bay chiến đấu để xua đuổi máy bay Trung Quốc, phát cảnh báo bằng sóng vô tuyến và răn đe bằng việc chiếu xạ cho các tên lửa phòng không từ đất liền. Sự hiện diện của chiến đấu cơ Trung Quốc quanh hòn đảo vào thời điểm này là vô cùng nhạy cảm, vì thông thường lực lượng không quân Quân giải phóng nhân dân Trung Quốc POAAF chỉ gửi 1 hoặc 2 máy bay động cơ phản lực cánh quạt để do thám tình hình. Lần cuối cùng Trung Quốc điều máy bay chiến đấu đến ADIZ của Đài Loan là vào ngày 17 tháng 6, khi nước này cử 2 máy bay chiến đấu J-16, máy bay chiến đấu Chengdu J-7 và một máy bay Shanxi I-8EW. Lần xâm nhập lớn nhất từ trước đến nay của POAAF vào ADIZ Đài Loan là vào ngày 15 tháng 6 khi tổng cộng 28 máy bay đồng loạt xuất kích, bao gồm một máy bay tác chiến chống ngầm thiểm Tây I-8, 4 tiêm kích bom Xian-H6, một máy bay tác chiến điện tử thiểm Tây I-8, 2 máy bay cảnh báo sớm trên không thiểm Tây KJ-500, 14 máy bay chiến đấu Shenyang J-16 và 6 máy bay chiến đấu Shenyang J-11. Trong bối cảnh căng thẳng ngày càng leo thang ở hai bờ eo biển Đài Loan, Pháp, cường quốc cách xa hàng ngàn dặm, đã gia tăng sự hiện diện của mình nhằm răn đe những hành động phô trương uy lực từ phía Bắc Kinh. Hôm 12 tháng 8, lực lượng tuần duyên Đài Loan CGA cho biết chiến hạm FS Provence D652 của Pháp đến hòn đảo này và đang thả neo ngoài khơi bờ biển phía Tây. Theo Marine Traffic, website chuyên theo dõi các hoạt động hàng hải toàn cầu, con tàu đang thả neo ở vị trí đối diện với ngọn hải đăng Phương Uyển ở thị trấn Phương Uyển và phía tây nam của khu công nghiệp Chương Hóa. Khi được yêu cầu bình luận về tính xác thực của thông tin trên, lực lượng phòng vệ Đài Loan MND tuyên bố rằng điều này là hoàn toàn bình thường và nằm trong thỏa thuận quân sự giữa Đài Loan và Pháp. FS Provence, một kinh hạm lớp Aquitaine của Hải quân Pháp, được đưa vào hoạt động năm 2015, có lượt dạn nước lên tới 6.000 tấn, dài 142 m, rộng 20 m. Hiện nay, lớp tàu Aquitaine được trang bị công nghệ tàng hình được đánh giá là tiên tiến nhất hiện nay, không thua kém bất kỳ chiến hạm Mỹ nào. Con tàu có dự trữ hành trình 11.000 km và đạt tốc độ trung bình 27 hải lý một giờ. Con tàu được trang bị hệ thống phòng không Silver với 16 tên lửa Aster-15, có tầm bắn từ 1,7 đến 30 km, độ cao 13 km, trang bị đầu đạn dẫn radar chủ động. Ngoài ra, FS Provence còn mang theo các tên lửa hành trình chống hạm Scaf EG có tầm bắn 1.000 km và MM-40 Exocet Block 3 có tầm bắn 180 km. Về tác chiến chống ngầm, con tàu được trang bị 2 bệ phóng ngư lôi với ngư lôi MU-90 có tầm bắn 10 đến 23 km, độ sâu 1.000 m, lắp đầu nổ PPX nặng 32,7 kg. Hơn nữa, con tàu còn được biên chế một trực thăng sang ngầm NH-90. Cuối cùng, FS Provence còn trang bị pháo hạm đa năng Otto Merala 76,2 mm có tầm bắn 15 km với đạn thông thường và 40 km với đạn tăng tầm.
Ở một diễn biến khác, đôi bạn Nga-Trung lại sẽ càng có mối quan hệ nồng ấm và tin tưởng lẫn nhau hơn sau tuần này, thông qua cuộc tập trận chung trao đổi bí quyết khí tài quân sự tổ chức từ ngày 9 đến 13 tháng 8. Đích thân Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cũng đã đến Trung Quốc để thăm hỏi và quan sát các giai đoạn của cuộc tập trận chiến lược và hoạt động chung Nga-Trung năm 2021. Trong khuôn khổ chuyến thăm, ông Shoigu sẽ gặp người đồng cấp Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa. Như Bộ Quốc phòng Nga đã đưa tin, các cuộc hội đàm sắp tới sẽ tập trung vào các vấn đề hợp tác quân sự song phương, bao gồm tương tác thực tế của lực lượng vũ trang hai nước. Các cuộc tập trận Interaction 2021 giữa Nga và Trung Quốc hiện đang diễn ra tại khu huấn luyện Thanh Đồng Hạp của quân đội Trung Quốc ở khu tự trị Hồi Ninh Hạ, ở miền Bắc Trung Quốc. Các cuộc tập trận sẽ có sự tham gia của khoảng 13.000 quân và hơn 400 hạng mục vũ khí và khí tài quân sự. Các cuộc diễn tập chiến lược sẽ được chỉ đạo chung bởi chỉ huy của lực lượng quân sự hai nước. Theo Wei Dongsu, một chuyên gia quân sự tại Bắc Kinh nhận định với Hoàn Cầu Thời báo rằng, việc quân đội Trung Quốc và Nga trao đổi vũ khí và thiết bị của nhau trong các cuộc tập trận chung là phản ánh sự tin tưởng lẫn nhau. Điều này sẽ cho phép cả hai bên hiểu rõ hơn về cách chiến đấu và hình thành những hợp tác chiến thuật tốt hơn trong các hoạt động quân sự chung trong tương lai, đặc biệt là trong bối cảnh cả hai nước đều đang gặp phải những thách thức từ Mỹ. Trong khi phô diễn sức mạnh quân sự ở khu vực Đông Á, Trung Quốc cũng tranh thủ gia tăng sức ảnh hưởng của mình về mặt chính trị ở khu vực Trung Á. Từ chỗ ủng hộ chính quyền Kabul, Bắc Kinh lại quay ngoắt 180 độ, sẵn sàng công nhận lực lượng phiến quân là đại diện hợp pháp của Afghanistan một khi chính quyền nước này sụp đổ. Trong những tuần gần đây, Bắc Kinh đã công khai gây sức ép, buộc Taliban phải tiếp tục hướng tới một thỏa thuận hòa bình với chính phủ của Tổng thống Ashraf Ghani, một động thái hiếm hoi mà cả Mỹ và Trung Quốc đều đồng thuận. Tuy nhiên, trước viễn cảnh sụp đổ của chính quyền Kabul trong ngày 1, ngày 2 và những đánh giá không mấy tích cực của tình báo về tương lai Afghanistan, Trung Quốc đã ngay lập tức thay đổi ý định chuẩn bị công nhận Taliban và thiết lập quan hệ với tổ chức này ngay sau khi Kabul thất thủ. Động thái của Trung Quốc diễn ra trong bối cảnh lực lượng quân đội chính quy của Afghanistan đang thất thế và liên tục để mất hàng loạt địa bàn quan trọng vào tay Taliban. Tình hình trên bàn đàm phán cũng không mấy khả quan khi các nỗ lực của Hoa Kỳ trong việc buộc Taliban ngồi vào bàn đàm phán cũng không mang lại kết quả nào. Người phát ngôn Nhà Trắng Jen Psaki cho biết nếu Taliban tuyên bố muốn được quốc tế công nhận thì những hành động bạo lực này sẽ không mang lại cho họ gì cả. Họ có thể chọn cách cống hiến sức lực cho tiến trình hòa bình và thịnh vượng của Afghanistan và chúng tôi đặc biệt kêu gọi họ làm như vậy. Việc Trung Quốc ngay lập tức mạnh miệng ủng hộ Taliban cũng là điều dễ hiểu khi Trung Quốc và Afghanistan có chung 70 km đường biên giới và sự hỗn loạn ở Afghanistan sẽ có nguy cơ lan sang Trung Quốc qua cửa ngõ hành lang Wakhan Tân Cương, khu vực có người Hồi giáo chiếm đa số. Chưa hết, sự ổn định ở Afghanistan cũng sẽ cho phép Trung Quốc thu được lợi ích từ các khoản đầu tư kinh tế trước đó vào khu vực, bao gồm cả quyền khai thác khoáng sản trị giá 3.000 tỷ đô la Mỹ ở Afghanistan. Trong bối cảnh sự chú ý của dư luận quốc tế hướng về vùng trung tâm của Afghanistan, thì hành lang Wakhan lại được ông lớn Trung Quốc nhòm ngó rất kỹ khi Bắc Kinh đã đổ rất nhiều tiền vào khu vực này để khẳng định chỗ đứng. Không những vậy, tham vọng của Trung Quốc không chỉ ở Afghanistan mà là xa hơn về phía nam khi đích ngắm là Pakistan, một láng giềng của cả Afghanistan và Trung Quốc. Một sự ổn định ở Afghanistan sẽ đảm bảo các lợi ích của Bắc Kinh trong các dự án cơ sở hạ tầng ở Pakistan, một phần trong chiến lược sáng kiến vành đai và con đường. Trên thực tế, Pakistan là trung tâm của mối quan hệ giữa Trung Quốc và Taliban, với việc Bắc Kinh dựa vào Pakistan để tạo sức ảnh hưởng về chính trị và văn hóa lên khu vực Trung Á. Chưa hết, Pakistan cũng được cho là hưởng lợi từ Trung Quốc thông qua các khoản đầu tư kinh tế mà Bắc Kinh đã tài trợ, đặc biệt là dự án hành lang kinh tế Pakistan-Trung Quốc. Trái với Trung Quốc, Mỹ và Anh đang đứng ngồi không yên, tìm cách tháo chạy khi chính quyền Kabul ngày càng thất thế. Thật vậy, mới đây hai thành phố lớn thứ hai và thứ ba của Afghanistan, lần lượt là Kandahar và Herat, đã mất kiểm soát và rơi vào tay Taliban. Trước tình hình trên, Hoa Kỳ và Anh đã điều động khẩn cấp hàng nghìn binh sĩ để sơ tán đại sứ quán và các công dân của họ. Việc để mất hai thành trì cực kỳ quan trọng trên gần như là dấu chấm hết cho sự tồn tại của chính quyền Kabul kể từ khi Taliban bắt đầu tổ chức phản công từ tháng 5 năm 2021. Hôm 12 tháng 8, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin đã điện đàm với Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani và khẳng định rằng Hoa Kỳ vẫn sẽ đầu tư vào an ninh và sự ổn định của Afghanistan. Mỹ cũng cho biết sẽ hỗ trợ Afghanistan một giải pháp chính trị cho cuộc xung đột. Trước đà tiến công không thể ngăn chặn của Taliban, Lầu Năm Góc đã quyết định điều động gấp 3.000 binh sĩ trong vòng 24 đến 48 giờ tới để sơ tán nhân viên đại sứ quán và các công dân. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết, chúng tôi dự kiến sẽ giảm bớt sự hiện diện ngoại giao ở Afghanistan trong những tuần tới. Do đó, đại sứ quán sẽ không mở cửa trở lại cho đến khi tình hình ổn định. Bên cạnh đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng cho biết sẽ tăng tốc việc cấp thị thực nhập cư đặc biệt cho những người Afghanistan đã hỗ trợ Mỹ trong cuộc chiến.
Còn phía Anh thì cho biết họ sẽ triển khai khoảng 600 quân để giúp sơ tán công dân nước này và các phiên dịch viên địa phương khỏi Afghanistan trong vài giờ tới. Liên Hiệp Quốc cảnh báo rằng một cuộc tấn công của Taliban vào thủ đô Kabul sẽ là một thảm họa tàn khốc đối với dân thường. Ngay lập tức, nhiều nước đã đề nghị tất cả công dân của họ phải rời khỏi Afghanistan ngay lập tức bằng mọi phương tiện có thể. Tại Doha, Qatar, các đặc phái viên quốc tế tham gia các cuộc đàm phán Afghanistan đã kêu gọi các bên thúc đẩy tiến trình hòa bình và ngừng ngay lập tức các cuộc tấn công vào các thành phố và dân thường. Tình hình ở Afghanistan hiện đang rất bi thảm khi lực lượng quân đội chính quyền đang tan rã nhanh chóng một cách không tưởng tượng nổi, tạo đà cho Taliban chiếm được hàng loạt cứ điểm quan trọng. Tình báo Mỹ cho biết chính phủ Afghanistan sẽ hoàn toàn sụp đổ trong vòng 30 đến 90 ngày tới. Mặc dù tình hình Afghanistan vẫn đang ngàn cân treo sợi tóc, thế nhưng như người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby cho biết, Hoa Kỳ vẫn tin tưởng rằng lực lượng an ninh Afghanistan có đủ khả năng để chống lại nhóm nổi dậy, bởi lẽ lực lượng chính quyền Afghanistan có không quân, trong khi Taliban thì không. Bản thân chính quyền Afghanistan cũng nhận biết được tiềm lực của mình và mới đây đã đề nghị mua trực thăng chiến đấu của Nga và đang chờ phản hồi của Moscow. Ngoại trưởng Afghanistan Hanif Atmar cho biết trong một chương trình phát sóng trực tiếp rằng chúng tôi đã yêu cầu và gợi ý chúng tôi muốn mua trực thăng mới từ phía Nga để tăng cường sức mạnh cho lực lượng không quân. Đương nhiên, chúng tôi nói về việc mua những máy bay trực thăng này bằng nguồn lực kinh phí của mình. Chúng tôi đang chờ phản hồi của Nga về vấn đề này. Hoa Kỳ đã bắt đầu rút quân vào tháng 5 và dự kiến sẽ hoàn thành toàn bộ quá trình vào ngày 31 tháng 8. Nhiều nước trên thế giới đã đổ lỗi tình hình bạo lực tại Afghanistan bùng nổ, đáng lo ngại là vì sự rút quân đột ngột của Hoa Kỳ sau 20 năm chiến đấu tại đây. Về vấn đề khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran, tên đầy đủ là Kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA, các cuộc đàm phán tại Viên, Áo đã bị đình trệ khi Iran chào đón một chính quyền mới với nhiệm kỳ của Tổng thống Ebrahim Raisi. Nhiều nguồn tin từ cộng đồng tình báo và Bộ Ngoại giao Israel, cũng như các cơ quan an ninh quốc gia khác, đang dự báo rằng Iran có thể sẽ quyết định không quay lại thỏa thuận. Trước tình thế này, Thủ tướng Israel Naftali Bennett nói với Giám đốc CIA Mỹ Bill Burns trong một cuộc họp hồi giữa tuần này rằng Mỹ và Israel nên bắt đầu chuẩn bị một kịch bản B về chiến lược hạt nhân. Vấn đề này cũng là trọng tâm trong các cuộc đàm phán của ông Burns tại Israel với Thủ tướng Bennett, Tổng thống Isaac Herzog, Bộ trưởng Quốc phòng Benny Gantz và Giám đốc Cơ quan Tình báo Mossad của Israel David Barney. Nói riêng về thỏa thuận hạt nhân JCPOA năm 2015 được ký kết bởi Iran và nhóm các nước P5+1, gồm Hoa Kỳ, Trung Quốc, Pháp, Nga, Anh cộng với Đức. Với điều khoản Tehran sẽ thu hẹp chương trình hạt nhân của mình để đổi lấy việc được dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt và lệnh cấm vận vũ khí. Tuy nhiên, vào năm 2018, Tổng thống tiền nhiệm của Mỹ, ông Donald Trump, đã đơn phương rút Washington khỏi thỏa thuận, khiến Tehran từ bỏ các nghĩa vụ JCPOA của mình. Bản thân chính phủ Israel từ trước đến nay luôn phản đối thỏa thuận hạt nhân này vì cho rằng dẫu thế nào Iran cũng đang trên đà phát triển vũ khí hạt nhân. Do vậy, trong lúc bản thân Mỹ và các cường quốc phương Tây khác lo ngại rằng thỏa thuận sẽ không thể tái ký kết và Iran sẽ tái tiến hành các chương trình hạt nhân, Ngoại trưởng Israel Yair Lapid cho biết một kế hoạch B có thể đang được thảo luận với Mỹ và các đồng minh châu Âu. Hôm 12 tháng 8, Cục Tình trạng Khẩn cấp của Ukraine cho biết nước này đã gửi hơn 38 tấn dây thép gai đến Litva như một khoản viện trợ nhân đạo để giúp xây dựng tuyến hàng rào biên giới với Belarus nhằm ngăn chặn làn sóng di cư bất hợp pháp từ quốc gia láng giềng này. Đây là khoản viện trợ đầu tiên trong 3 khoản viện trợ mà Kiev dự kiến sẽ gửi đến Litva theo một thỏa thuận giữa hai chính quyền. Hơn 3.000 người di cư bất hợp pháp từ châu Á và châu Phi đã bị giam giữ tại biên giới Litva-Belarus kể từ đầu năm đến nay, gấp 37 lần so với năm 2020. Bên cạnh vấn đề vượt biên trái phép, mối quan hệ căng thẳng giữa Litva và Belarus lại càng củng cố quyết tâm của nước này trong việc hoàn thiện 550 km phòng tuyến biên giới. Trước đó, chính phủ Estonia cũng đã quyết định gửi rất nhiều hàng rào thép gai đến Litva nhằm xây dựng 100 km hàng rào với Belarus. Các nhà chức trách Litva cho rằng Belarus cố tình cho phép người di cư vượt biên vào Litva để gây sức ép với nước này. Tuy nhiên, Minsk đã bác bỏ những cáo buộc này và khẳng định rằng Belarus luôn kiên quyết đối với nạn buôn bán người, ma túy và chính Litva mới là kẻ nói dối khi cáo buộc Belarus là thủ phạm. Đại sứ quán Nga tại Havana cho biết chiếc máy bay chở hơn 41 tấn hàng viện trợ nhân đạo từ Nga đã đến Cuba vào hôm 12 tháng 8. Thư ký của Đại sứ quán Leonid Lagunovsky cho biết chuyến bay chở lô hàng gồm thịt hộp, bột ngô và dầu hướng dương đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Romati của Cuba. Theo phái đoàn ngoại giao, một chuyến bay khác vận chuyển dược phẩm dự kiến sẽ đến Cuba vào ngày 13 tháng 8.
Trong một thông tin đáng chú ý khác, chính phủ Venezuela và những thành viên phe đối lập đã bắt đầu các cuộc họp tại thành phố Mexico vào thứ Sáu ngày 13 tháng 8 để tìm kiếm sự đồng thuận khó khăn về cách vượt qua cuộc khủng hoảng kinh tế và xã hội đang bao trùm đất nước. Xác nhận chính thức được đưa ra bởi Bộ Ngoại giao Mexico. Chính phủ của Tổng thống Nicolás Maduro đang thúc giục dỡ bỏ các lệnh trừng phạt do Hoa Kỳ và châu Âu áp đặt đối với các quan chức và thể chế Venezuela. Về phần mình, phe đối lập ở quốc gia Nam Mỹ sản xuất dầu mỏ này muốn Tổng thống Maduro trả tự do cho hàng chục người đang bị giam giữ với tội danh là tù nhân chính trị và cung cấp bảo đảm về một cuộc bầu cử công bằng trong tháng 11 tới. Bên cạnh đó, phe đối lập cũng đã yêu cầu viện trợ nhân đạo, chẳng hạn như vaccine COVID-19. Cuộc đối thoại sẽ do các nhà quan sát quốc tế như Na Uy làm trung gian. Mặc dù rằng những nhà hòa giải này đã chẳng đưa được kết cuộc đàm phán trước đó vào năm 2019 đi đến đâu. Năm 2016, Vatican ủng hộ các cuộc đàm phán tương tự cũng không thành công. Vào tháng 1 năm 2019, lãnh đạo phe đối lập Guaido đã tự tuyên bố trở thành tổng thống lâm thời sau khi cho rằng cuộc bầu cử lại của tổng thống Maduro vào năm 2018 là gian lận. Nhưng chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã liên tục ủng hộ lãnh đạo phe đối lập Juan Guaido và duy trì rộng rãi các biện pháp trừng phạt kinh tế lên chính quyền Venezuela. Trong khi đó, vị thế của ông Maduro lại được củng cố bởi sự ủng hộ từ Nga và Trung Quốc. Theo Reuters, các nguồn tin thân cận với các cuộc đàm phán cho biết các đại biểu Nga sẽ có mặt tại cuộc đàm phán đang diễn ra ở thành phố Mexico. Trong khi đó, Iraq nhận được tổng cộng 500.000 liều vaccine viện trợ từ Trung Quốc. Đây là lần thứ 3 chính quyền Baghdad nhận được hỗ trợ từ Bắc Kinh trong 6 tháng qua. Ông Alian Bandawi, tổng giám đốc công ty tiếp thị dược phẩm và thiết bị y tế thuộc Bộ Y tế và Môi trường Iraq cho biết, vaccine Trung Quốc đã được đón nhận ở Iraq. Trước đó, Baghdad đã đặt hàng 2 triệu liều vaccine từ Trung Quốc. Bộ Y tế và Môi trường Iraq đang đàm phán một hợp đồng mới 12 triệu liều với công ty Sinopharm. Người dân Iraq có thiện cảm với vaccine và việc tiêm chủng. Điều này cũng cho thấy nhận thức về phòng chống dịch của họ ngày càng cải thiện. Zhang Fangning, một quan chức đại sứ quán Trung Quốc ở Iraq cho biết, khoản viện trợ này nhằm củng cố cam kết của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong việc đưa vaccine Sinopharm trở nên phổ biến và dễ tiếp cận trên toàn cầu. Vị này cho rằng đoàn kết và hợp tác là vũ khí mạnh mẽ nhất để chống lại dịch bệnh. Cộng đồng quốc tế nên cùng nhau chống lại đại dịch, từ đó cùng xây dựng tương lai chung cho nhân loại. Trong thời gian tới, Trung Quốc sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với cộng đồng quốc tế, trong đó có Iraq, để đoàn kết chiến thắng chống lại dịch COVID-19. Chuyển sang một thông tin về dịch bệnh COVID-19. Trong các nghiên cứu gần đây, WHO cho biết biến thể Delta SARS-CoV-2 đã cho thấy khả năng nhân bản nhanh hơn và tăng nguy cơ tái nhiễm. Trong báo cáo được công bố trong tuần này trên trang web của mình, WHO cho biết xét nghiệm PCR tuần tự hàng ngày đối với các đối tượng bị cách ly chỉ ra rằng trong số những người bị nhiễm bệnh, tải lượng virus của lần xét nghiệm dương tính đầu tiên với biến thể Delta cao hơn khoảng 1.000 lần so với chủng ban đầu. Điều này cho thấy khả năng phát triển của virus nhanh hơn và tăng nguy cơ tái nhiễm của biến thể Delta trong giai đoạn đầu của quá trình lây nhiễm. Theo thống kê của WHO cho đến nay, có tổng cộng 142 quốc gia và khu vực trên thế giới đã báo cáo các trường hợp nhiễm biến thể Delta. Báo cáo hàng tuần cũng cho thấy số trường hợp mắc COVID-19 trên toàn cầu đã vượt qua 200 triệu ca vào ngày 5 tháng 8, chỉ trong 6 tháng sau khi đạt 100 triệu trường hợp. Trong tuần kết thúc vào ngày 8 tháng 8, hơn 4,2 triệu trường hợp mắc mới và hơn 65.000 trường hợp tử vong mới đã được báo cáo trên toàn cầu, tăng nhẹ so với tuần trước. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng với chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!